Hôm nay tôi chia sẻ các chỉ số dự báo doanh thu về đủ và đúng khi quản lý phòng sale của trường Anh ngữ. Nhiệm vụ của người quản lý team sale là phải dẫn dắt team mình mang về đủ doanh số đúng thời hạn. Và cái khó khăn của cái người quản lý team sale là chưa dự đoán được chính xác khi nào thì tiền về và về bao nhiêu tiền. Thông thường để theo dõi cái dòng doanh thu về, các anh chị có thể dùng phần mềm hoặc là dùng format Excel cũng được để mình thu thập các cái dữ liệu data. Thì trong cái quá trình các anh chị phân tích cái dữ liệu mà anh chị thu thập được thì các anh chị phải để ý 4 cái chỉ số. 4 chỉ số này giúp dự báo, nó báo động cho các anh chị cái tình hình doanh thu hiện tại để cho các anh chị có cái hành động kịp thời. Mình nhìn ở bên trái màn hình, đây là một cái tiến trình bán hàng tiêu biểu từ lúc nhận lead, một số nơi gọi là data hoặc là contact, cho tới khi ra được hợp đồng. Thì các anh chị thấy nè, lead là một cái contact gồm tên, số điện thoại, email chẳng hạn. Các anh chị nhận được cái sale nhận được lead này, team sale nhận được lead này, và lúc này họ sẽ tiến hành là gì? Gọi điện cho khách hàng, gọi là connected call. Sau bước gọi điện cho khách hàng thì lúc này khách hàng sẽ confirm là ok, ngày đó giờ đó tôi sẽ lên thăm trung tâm để nhận được tư vấn. Thì lúc này chúng ta gọi là confirm. Và khi confirm rồi thì khách hàng trực tiếp lên, có nhiều khách hàng lên, có nhiều khách hàng không lên. Thì lúc này ai mà lên thì chúng ta gọi là visit, một số nơi gọi là check in cũng được. Rồi từ visit lúc này họ mới nhận được sự tư vấn, và khi họ cảm thấy là ok, tôi nhận được tư vấn và tôi hài lòng thì họ có thể là đặt cọc, còn chưa hài lòng lắm họ học trial, học thử đó, hoặc là hài lòng nữa thì họ full phí luôn. Như vậy một cái quá trình đi từ lead đến contact sẽ trải qua các cái giai đoạn như thế, và tại mỗi giai đoạn là có những cái tỷ lệ convert, tỷ lệ chuyển đổi là khác nhau. Và trong cái quá trình này, khi các chị phân tích, các chị sẽ thấy rất rõ là team của mình, nhìn lại từng người, nhìn lại từng tỷ lệ, các anh chị sẽ thấy được là team yếu ở chỗ nào, team mạnh ở chỗ nào. Có những bạn là gọi được khách confirm nhưng cuối cùng ra tỷ lệ hợp đồng rất thấp. Có nhiều bạn cái số mà visit lên trường rất ít nhưng mà tỷ lệ ra hợp đồng lại rất cao. Rồi, đó là nói về cái năng lực của đội ngũ các anh chị ha. Rồi, nhưng mà trong cái quá trình các anh chị phân tích cái chỉ số này, đặc biệt chú ý đến 4 cái chỉ số ở trên bảng để mình dự báo được cái doanh thu về. Còn câu chuyện về năng lực của đội ngũ sale chúng ta sẽ nói sau. 4 chỉ số này là gì? Chúng ta sẽ đi vào phân tích từng cái chỉ số một. Chỉ số đầu tiên là PCR, có nghĩa là Personal Conversion Rate, là tỷ lệ chuyển đổi của từng cá nhân. Nếu các anh chị nhận, team của anh chị có 10 sale, 100 sale cũng vậy, mỗi người trên cái tiến trình này sẽ có những tỷ lệ chuyển đổi khác nhau. Chút nữa chúng ta sẽ xem ví dụ để thấy rõ hơn. Chỉ số thứ hai là ACV. ACV là Average Contract Value, đó là giá trị trung bình của hợp đồng. 10 sale cũng vậy, 100 sale cũng vậy, thông thường cái giá trị trung bình hợp đồng họ mang về là khác nhau. Rồi chúng ta cùng xem cái ví dụ này. Anh chị giao cho một sale với target phải gánh là 300 triệu. Và tình huống thứ nhất, PCR của người này là khi nhận được 200 lead thì họ sẽ convert ra được 2 hợp đồng. ACV, giá trị trung bình hợp đồng là 15 triệu một hợp đồng. Như vậy để đạt được cái target là 300 triệu thì họ phải đạt trung bình 20 hợp đồng. Ở trường hợp thứ hai, PCR là nhận 200 lead nhưng họ chỉ convert ra được một hợp đồng, và giá trị trung bình một hợp đồng là 10 triệu. Như vậy để mang về được doanh thu là 300 triệu thì họ phải mang về trung bình 30 hợp đồng. Rồi. Vậy ở đây trong trường hợp là các anh chị ngay lập tức chưa có đào tạo được đội ngũ để cho họ nâng cái level chuyển đổi của họ lên. Tại vì để nâng được level chuyển đổi họ cần phải thời gian. Thì chúng ta phải bảo đảm được là gì? Chúng ta lượng hóa được cái số lead cần thiết mà phải đưa về. Ở đây chính xác là khi cái sự chuyển đổi thấp thì các anh chị đang phải đốt tiền để cho sale họ cắn lead và đưa về hợp đồng.
Nhưng mà đây cũng là một cách để cho họ đưa về hợp đồng. Nếu 200 thì ra được 2, vậy suy ra bao nhiêu lead thì sẽ ra được là 20. Đó các anh chị ha. Chỉ số thứ 3 là ACDC. ACDC có nghĩa là Average Contract Day Cycle. Chỉ số này là cực kỳ quan trọng. Toàn team của các anh chị quản lý 3 team, 5 team sale ở chi nhánh này, chi nhánh kia, nước này nước kia cũng như nhau thôi. Số ngày trung bình mà convert ra được cái hợp đồng á, số ngày trung bình để convert ra được hợp đồng của toàn team là bao nhiêu ngày. Ví dụ nguyên team của anh chị số ngày trung bình ra là 12 ngày hoặc là 7 ngày. Các cái chỉ số này là hoàn toàn khác nhau các anh chị ha. Rồi điều này nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái chuyện các anh chị drop lead xuống hoặc là các anh chị tính toán doanh thu về. Chỉ số thứ tư là Day of Lead Deliver, là cái ngày mà lead được giao xuống cho team. Chúng ta cùng coi cái ví dụ này để mình nhìn thấy rõ hơn cái tác động của nó. ACDC của toàn team các anh chị, của toàn team cái là nhiều team hợp lại luôn chứ không phải chỉ một team. Còn nếu chị quản lý một team thì chỉ một team thôi, là 12. Có nghĩa là nếu ngày mùng 1 các anh chị giao lead thì ngày 12 trung bình các anh chị có hợp đồng. Còn nếu ngày mùng 3 các anh chị giao lead thì ngày 15 các anh chị về hợp đồng. Target là 2 tỷ. Lần thứ nhất các anh chị drop lead xuống là ngày đầu của tháng, tức là ngày mùng 1. Và số lead này đủ dùng trong 22 ngày. Và trong 22 ngày cái số lead này ra được 1,5 tỷ. Vậy là còn thiếu bao nhiêu so với target? Thiếu 500 triệu. Các chị thấy vậy, các anh chị drop lead lần thứ 2 vào ngày thứ 23. Và các anh chị push sale các kiểu để hy vọng là sẽ ra được cái 500 triệu còn thiếu kia. Nhưng mà chúng ta để ý nè, cái ngày thứ 23 cho đến ngày 30 chỉ còn 8 ngày thôi. 8 ngày đó so với cái ngày trung bình mà người ta convert ra cái số contract là 12 ngày. Về mặt gọi là sinh học là không đủ, đúng không các anh chị? Đó, vậy thì rõ ràng chúng ta thấy có mối liên hệ giữa 4 cái chỉ số này. Và 4 cái chỉ số này nó giúp dự báo cho các anh chị biết được chính xác là khi nào mà số về và về bao nhiêu. Thì ít nhất á, là khi mà cái để cho cái số nó ít bị ảnh hưởng bởi năng lực của đội ngũ sale hiện tại, trong khi mà các anh chị chưa thể làm gì khác nhanh hơn, thì các anh chị bảo đảm được cái số lead mang về là phải đủ cho sale mình lượng hóa cái số lead. Rồi, hy vọng cái 4 cái chỉ số này sẽ giúp cho các anh chị dự báo được đúng cái và đủ cái doanh thu mang về. Xin cảm ơn các anh chị và chúc cho doanh nghiệp của mình thành công.